Nay mình demo một cái sản phẩm nha. Một cái phần mềm viết bằng livestream, live.hpcamera.com nhé. Cái này frontend thì viết bằng Beautify, một thằng của Vue.js. API thì viết bằng Next.js, sử dụng MongoDB, Redis và Core bằng ngôn C. Phát triển cắm thêm module cho thằng Nginx. Giao diện là đăng nhập đăng ký đây. Cái này thì hoạt động bình thường nha. Giờ mình đăng nhập vào thôi. Đây, lên. Đây là thông tin của CPU. Cái hệ hành nào này, score này, bao nhiêu phần trăm này. Cái này là thông tin của RAM, đây thông tin ổ đĩa. Cái này là INA của network. Hai cái thông tin của CPU make traffic này là thông tin demo thôi. Đây một vài cái thống kê này. Một vài cái thống kê. Đây là cái phần mềm mình viết đây. Có phần này có core này, API và frontend. Giờ mình sẽ tạo ra một cái lên phần chính này. Phần này thì có filter thì cũng không có gì cả, cái ba phần này khác thôi. Đây là mặc theo status này, mặc theo file này, đây là tên này, thử search cái VTV này, thấy không? Để mình thêm một cái kênh nhé. Đây là sẽ như là VTV3. Cái này là cài đặt là cho phép bắt đầu live từ lúc nào. Đây sẽ như cho phép live từ khoảng 17 giờ chẳng hạn, 17 giờ, từ 17 giờ. Ok. Và cái này là stop vào lúc nào? Cái này là stop vào lúc hôm nay khoảng 21 giờ 30 đi. Đấy, như này. 21 giờ 30. Đấy, như này. Đây cái kênh vừa mình tạo ra như này. Một cái kênh thì có cái thông tin gì? Đây, cái thông tin này thì là mình có cái này khóa bảo vệ là nó vừa tạo ra nhé. Khóa bảo vệ. Đây là nhìn khóa bảo vệ. Cái khóa bảo vệ này được sinh ra ngẫu nhiên. Khóa này là sẽ là khóa khá là quan trọng. Nếu mà dò dỉ ra thì mọi người khác thì có thể là sẽ lấy thông tin này có thể hỏi ngay được. Đây mình xem cái cấu hình của OBS nha. Đây là mình capture từ cái HDMI. HDMI capture này. Cái này capture cái gì được, có thể dùng camera bất kỳ cái gì được. Camera webcam hoặc nguồn M38 H này là đó. Đây là thông tin cấu hình của bắt đầu live là như này. Nên là có thể là sử dụng vào setting này. Đây là mình viết bên trái tiếng Anh nhé, bên phải tiếng Việt nhé. Đây vào setting, đây là setting này. Vào stream. Đây, stream. Đây, đây là phần là service chọn custom. Rồi server thì mình sẽ bấm in liền ngay. Đây, cái này mình copy được nhé, nhưng mà không có SL này nó không cho copy đâu. Cái nào hoạt động copy vẫn được bình thường. Rồi, cái phần là streaming key đây, streaming key cũng copy hết à. Cái này để ý phần cuối thì vẫn có dấu cách nhé, mình lên xóa dấu cách đi cho an toàn, không nó sẽ bị báo lỗi. Rồi như thế này là xong phần cài đặt stream như thế này thôi. Còn những cái phần khác output input các này là thiết lập khác thì mình không nói tới ở đây, mình chỉ nói về phần nguồn live. Rồi bây giờ đã xong thiết lập rồi thì mình có thể kích vào start stream thôi. Start đấy, cái này đã được cập nhật luôn này. Cái này thời gian này 7 này, 8 này, 8, 9, 10. Ok. Đây, mình sẽ cho cập nhật đây. Thời gian cập nhật là 10 giây một lần, đến 10 giây đấy. 20 này. Đây là stream từ cái địa chỉ IP là 58.187.74.133. Còn trên này, đây, trên này là thông tin của CPU và RAM của thằng server. Đây, thông tin của CPU và RAM server của đây, thông tin server này nhé. Sử dụng Ubuntu này, số core này, rồi là thông tin về RAM. Đây, thông tin của server. Phần này thì mình sẽ có khi mà đây là các trạng thái này. Các trạng thái thì khi mình running thì là sẽ có nhìn được cái thời gian nó đã run boot lên được bao nhiêu. Tức là cái nguồn đẩy đấy. Đây, nguồn đẩy từ OBS này, đẩy lên từ bao nhiêu này, đẩy lên từ địa chỉ IP nào này. Rồi, cái phần này thì mình sẽ có là khi mà kênh mà nó đang được live thì sẽ thêm thì chọn khác là có cái phần là xem này, xem thử này. Cái này có thể xem luôn, xem theo dõi trên trang web luôn. Phần khác không gian thì nó sẽ không có nha. Đây này là CPU này, nó chạy theo thời gian thực bắn về bằng socket. Và các trạng thái này cũng vậy, bắn lại từ bằng socket nhé.
Thời gian là mình đặt test thì này độ trễ thì khoảng 8 giây, trễ khoảng 8 giây so với lại luồng chính. Cái này thì nó có một cái tùy chọn. Cái tùy chọn là như bây giờ mình đang like chẳng hạn, mình đang like mà bây giờ ai đó mà muốn chặn đây, chặn like nha. Rồi, đây là chặn này, vừa khóa này, chặn này. Ok, chặn like thì sao? Kênh sẽ bị khóa lại. Khi mình mở thì vào đây thôi, vào đây xong đó mình mở cho phép like thôi. Đây thì mình hướng dẫn nha. Bây giờ mình sẽ chặn này, disable này, cái start này. Đấy, cái này sẽ báo là bị nói chung không kết nối được. Thông tin thì sẽ có nhiều cái, sẽ thông báo của từng phần mềm sẽ thông báo khác nhau. Giờ mình mở cho like này. Đấy, ok, gần định luôn. Lúc đầu địa chỉ IP không có, lần là undefined. Rồi là 10 giây mình sẽ bắn lại cái thông tin kia về. Đây và sẽ có một cái thông tin nữa, giả sử như là có thông tin của OBS này, đây là thông tin của OBS này, đây là một thông tin của link HN này, đây là thông tin của CDN, HN của CDN thì mình sẽ sử dụng như này, dùng pick play, dùng CDN, quên play, play chạy cái luồng CDN này. Ok, đây là server thì một luồng chìm nên thì nó thi thoảng nó rơi tầm khoảng 1% đến 1-2%, nhưng mà đây là cái server này thì mình đã đựng rất là nhiều thứ, mình đựng rất là nhiều thứ như là database này, MongoDB, Redis, Node rồi là các thứ, phần co các kiểu. Tức là mình đựng khá nhiều thì CPU nó vẫn còn xử lý khá ít. Ở phần RAM này thì cũng vậy. Mình đang đặt cái nguồn lên là copy nhé, nguồn này là copy này, đẩy như thế nào từ OBS đẩy lên thì coi như là như vậy luôn, chứ còn đâu là khi mà lên server em code tiếp thì nó khá là lạ. Ok, mình sẽ demo cái tiếp. Bây giờ nó đang nguồn nó đẩy lên nhá. Đây, nguồn nó đẩy lên bình thường. Giờ mình đang muốn người nào đó muốn disable cái. Đây là sự nhiên đang lộ khóa, một là có thể chọn disable, hai là mình sẽ để cái độ nghe key này đi. Đây này. Tạo một độ key không, lưu ý cái key cũ không sử dụng được, nếu mà thay đổi sẽ bị đăng like sẽ bị gián đoạn. Cái key này là key gì? Key này nó là cái thông tin này. Thực ra nó là cái key này. Key ở đây, tí nữa đăng sâu phần trước mình copy đấy. Ok. Đấy, mình đã đổi key nha. Nó đã stop, nó đã bị stop rồi. Đấy, mùa này cũng vậy. Cái này nó không bắn ra notify tại vì quên mất mình đang tắt cái này đi, anh ấy biết chi bình. Tức là bây giờ là mình sẽ bị chặn luôn rồi. Này cũng bị chặn rồi này. Bây giờ mình cấu hình lại thì mình sẽ cấu hình cái phần này. Ai chỉ cần đổi cái key này đi. Cái key này, là chính là cái phần đây, chính là cái phần key này. Phần key này nó tạo ra random nhá. Đây là chính này thôi. Ok rồi thì sẽ like được. Ok rồi, like rồi, ok đấy, cái phần này nó chạy rồi đấy. Chặn những một đoạn disable kia hay là đổi key. Cái này thì mình đổi phát nữa nha, để xem hiện tượng nha. Đấy, disconnect rồi này. Ok. Phần này thì cũng bị disconnect rồi này. Player cũng bị dis rồi này. Đấy. Cái này mình sẽ quản lý được rất nhiều thứ. Mình sẽ test cái phần một cái phần về cái hiện tại bây giờ là 19 giờ này. Mình sẽ sửa lại. Mình chỉ được phép like trong vòng 19 giờ 5 phút đi. Ok. 19 giờ 5 phút bắt đầu. Từ sửa lại kia đã. Đây là copy này. Hiện tại đang là trận Việt Nam gặp ai à? Ok. Đấy, cái
cái này đúng ti nhưng mà không vào được tại vì đây cái thời gian này, cái thời gian mà bắt đầu này là 19 giờ, còn bây giờ chỉ có 19 giờ 1 phút kiểu vậy. Để mình sửa thành cái thời gian nó gần tí nhá, 19 giờ 1 phút, bây giờ nó chuyển thành 19 giờ 2 đâu, ok nhá. Cái này nó sẽ sử dụng thời gian của máy chủ nha. Không được này, sẽ bị 19 giờ 1 này, chờ một xíu. Xin cô ra này trong số chờ đợi sau nghĩ này, cái này là mấy cái notify đây là viết là demo, còn phần này thì profile và đăng xuất thì có cái confirm đâu. Chạy đến 92 đúng không, 92 rồi đấy. Start nào. Đấy, 92 rồi mới start được. Đấy, thằng này nó mới chạy được này. Đấy, như vậy. Cái này quản lý khá dễ thôi. Cái này mình cấp quyền cho ai, cấp cho ai like hoặc là gì đó thì sẽ ok. Mình play xem thử. Xem độ trễ nha, như này bây giờ nó có thời gian này 46, 47, 48, 49, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 15 giây. Như này này trễ 5 giây, phần này trễ 5 giây. Cái này là gọi là nó play luôn, còn cái bọn này nó không play luôn thì nó sẽ trễ khoảng 8 giây gì đó. Cái notify đi. Cái này mà ai mà đẩy lên like lên thì chỗ này mình vẫn xem được nha, vẫn nhìn được nha. 19 là 1 phút, đang 21 giờ 30. Hình như phần này mình đang tiếp tục đang bị hiển thị sai, trường sai thôi chứ còn dữ liệu của nó này là 21 giờ 30 nhé. Ra cái này. Ok. Đấy, thông tin của Sibu ra một kiểu. Ai mà ngồi này chỉ cần cấp xong đó thì quản lý này là ok. Giờ mình thử stop nha. Stop cái này xem nó run real time. Đấy, stop. Cho stop luôn. Đấy, start này. Đấy, real time luôn. Stop. Ok nha. Stop. Chết chưa? Chết luôn. Stop chết luôn rồi. Start này. Đó này. Đây cái địa chỉ nha. IP6 đây 58 187 74 133. Đây đúng không? Đây chỉ vì mình like đi. Cái như vậy đâu. Đây, thông tin rồi nha. Có gì ai hợp tác thì cứ làm việc thôi. Confirm. Phần quản lý rất là dễ dùng.